Chào mừng các bạn đến với chương trình khoa học vui.vn. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một khẩu súng bắn vịt giống với khẩu súng bắn vịt của Nintendo. Khẩu súng của chúng ta có thể bắn được những con chim xuất hiện trên màn hình dựa vào một cảm biến quang ở đầu khẩu súng. Cảm biến quang này sẽ thu tín hiệu ánh sáng từ màn hình và truyền cho một Arduino. Arduino sẽ truyền thông tin đến máy tính. Mình dùng phần mềm Unity để lập trình lên trò chơi này. Phần mềm sẽ phát hiện được khẩu súng của chúng ta có thể bắn trúng được con chim xuất hiện trên màn hình hay không dựa vào những vòng tròn màu trắng ở trên màn hình. Một trong những khó khăn mà mình mắc phải khi thực hiện cái làm trò chơi này đó là cái cảm biến quang và cái thời gian đáp ứng của màn hình. Ở cái cảm biến quang của chúng ta thì có thể thu nhận được mọi loại ánh sáng, ánh sáng mặt trời, ánh sáng bóng đèn và ánh sáng trên màn hình. Các bạn có thể thấy là khi mà mình chiếu một cái ánh sáng trực tiếp vào cái cảm biến của chúng ta thì cái cảm biến của chúng ta đã nhận ánh sáng đấy, và khi mình bỏ ánh sáng ra thì cảm biến không nhận. Như vậy cái vấn đề nhiễu này rất là quan trọng khi xử lý trong game, bởi vì khi mà chúng ta chiếu thẳng khẩu súng vào ánh sáng đó thì bóp cò có thể con chim sẽ được bắn rụng mặc dù không bắn trúng. Các bạn có thể thấy, nhưng ở đây mình đã xử lý được cái vấn đề đấy. Khi chúng ta bóp cò chẳng hạn, rõ ràng là cái con chim nó đã không rụng xuống mặc dù mình đã chiếu trực tiếp cái nguồn ánh sáng vào trong cái khẩu súng của chúng ta. Bây giờ mình đã chiếu trực tiếp cái khẩu súng vào con chim. Như vậy là rõ ràng con chim đã bị bắn rụng xuống. Mình đã xử lý được cái vấn đề nhiễu xảy ra mà cảm biến quang của chúng ta có thể mắc phải. Một điều nữa mà mình mắc phải đó là khi mà chúng ta sử dụng cái màn hình LCD thì cái thời gian đáp ứng của nó sẽ tương đối là lớn, khoảng 20 mili giây đến 50 mili giây. Như vậy là trong khoảng thời gian đấy thì cái chuyển màu giữa màu ánh sáng mạnh và ánh sáng và cái nền đen ấy thì nó có một khoảng thời gian nhất định, và làm cho cảm biến quang của chúng ta nó nhận nó không chính xác, và cái vấn đề lập trình của chúng ta sẽ rất là khó khăn, vì không biết là cái thời điểm nào mà con chim mà chúng ta sẽ không biết cái thời điểm chính xác mà chúng ta thu tín hiệu. Bây giờ chúng ta sẽ cùng thử chi tiết cái cách thức hoạt động và lập trình lên cái khẩu súng vào trò chơi này các bạn nhé. Đó là phần lập trình phần code Arduino và lập trình phần Unity. Các bạn hãy theo dõi nhé. Bây giờ mình sẽ giải thích cái phương pháp làm của mình cho các bạn nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ có một Arduino. Tiếp theo là một khẩu súng. Arduino mình sẽ giao tiếp với máy tính thông qua cổng USB. Ở máy tính mình sẽ sử dụng phần mềm Unity để lập trình. Và phần mềm Unity sẽ xuất ra màn hình trò chơi của chúng ta. Ở phần súng của chúng ta sẽ sử dụng một cảm biến. Trước tiên là một module cảm biến quang các bạn ạ. Module cảm biến quang này của chúng ta có phần chính là một cảm biến quang, một chiết áp cho phép chúng ta điều chỉnh độ nhạy của cảm biến, và 3 chân, trong đó có 2 chân cấp nguồn, một chân tín hiệu số các bạn ạ. Bộ phận thứ hai đó là mình sẽ sử dụng một công tắc đảo chiều. Đây là công tắc đảo chiều các bạn nhé. Có nghĩa là có 3 chân với 2 tiếp điểm thường đóng và thường mở.
LO và LC. LC là thường đóng và LO là thường mở. Công tắc đảo chiều này giúp chúng ta có thể chuyển đổi hai tín hiệu 0 và 1 đưa vào Arduino xử lý. Công tắc này mình sẽ sử dụng cho chiếc cò súng của chúng ta. Ở đây mình có sử dụng một mạch Arduino R3 các bạn ạ, để điều khiển phần cứng của chúng ta. Mình sẽ kết nối chân số 2 vào cảm biến quang. Chân số 2 các bạn ạ. Và kết nối chân số 3 của Arduino vào tiếp điểm C của nút bấm. Đây là chân số 3. Tiếp theo, tiếp điểm NC của nút bấm mình sẽ kết nối với cực âm được lấy từ nguồn Arduino. Còn tiếp điểm thường mở thì mình sẽ kết nối với nguồn 3,3V hoặc 5V của Arduino. Tiếp theo mình sẽ sử dụng một điện trở 1 kΩ để mắc từ chân số 3 của Arduino xuống cực âm. Phần Arduino mình sẽ kết nối bằng một chiếc dây USB các bạn ạ, để cắm vào máy tính của chúng ta. Đây chính là cái sơ đồ mạch để lắp ráp các bộ phận của chúng ta. Bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn cái module cảm biến quang này để biết cái cách thức hoạt động của cái module này các bạn nhé. Mình sẽ kết nối cái module cảm biến quang này vào Arduino của chúng ta và sử dụng nguồn của Arduino các bạn nhé. Mình sẽ sử dụng chân màu đỏ và chân màu đen. Cắm vào nguồn 3V hoặc là 5V các bạn ạ. Mình hay sử dụng nguồn 3V hơn. Cảm biến quang của chúng ta đã bắt đầu hoạt động các bạn ạ. Với hai chiếc đèn, một chiếc đèn là nguồn và một chiếc đèn là tín hiệu. Ở đây là do ánh sáng rất là mạnh, cho nên là cái chiếc đèn tín hiệu của chúng ta đã sáng. Bây giờ mình sẽ dùng cái chiết áp, dùng một chiếc tô vít để vặn chiết áp của chúng ta, điều chỉnh là cái độ nhạy của cảm biến quang này các bạn nhé. Khi mà chúng ta che nguồn ánh sáng thì đèn tín hiệu tắt, và khi chúng ta cung cấp ánh sáng thì đèn tín hiệu phát sáng. Dựa vào hiện tượng này, chúng ta có thể phát hiện được những hình sáng ở trên màn hình máy tính các bạn ạ, trên nền đen. Nhưng mà có một vấn đề xảy ra, đó là cái vùng sáng mà chiếc đèn, đó là cái vùng sáng mà chiếc cảm biến quang này của chúng ta hoạt động nó rất là rộng. Chính vì vậy chúng ta phải giới hạn lại nó. Ở đây mình sử dụng một chiếc ống các bạn ạ, một chiếc ống hút. Và mình sẽ cắm vào cái đầu. Ở đây mình sẽ sử dụng băng dính đen để bọc lại cái phần cảm biến của chúng ta, giúp giới hạn cái vùng ánh sáng mà cái cảm biến của chúng ta sẽ thu nhận chỉ trong phạm vi đường kính của cái ống hút tròn này thôi các bạn ạ. Đó, các bạn thể thấy là khi mà mình nghiêng chiếc ống, nghiêng cái phần cảm biến này về phần ánh sáng
thì nó mới nhận sáng. Còn nếu mình xoay sang hướng khác thì nó sẽ không nhận. Đó. Và cái phần cảm biến này nó chỉ thu cái hình tròn màu trắng trên cái màn hình máy tính của chúng ta thôi, giúp giảm được nhiễu bên ngoài. Có một vấn đề xảy ra, đó là cái cảm biến của chúng ta nó sẽ hoạt động với mọi loại ánh sáng. Chính vì vậy chúng ta phải có một cái cách xử lý nào đấy để cái cảm biến của chúng ta chỉ nhận được ánh sáng của cái game của chúng ta làm phát ra từ màn hình mà thôi các bạn ạ. Đấy là một cái vấn đề cũng tương đối khó mà mình đã khắc phục được rồi. Các bạn tiếp tục theo dõi các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chế tạo khẩu súng các bạn nhé. Ở đây mình có sử dụng một con chuột hỏng các bạn ạ. Mình sẽ lấy sợi dây của con chuột này để sử dụng cho khẩu súng này của chúng ta, kết nối với Arduino các bạn ạ. Mình sẽ gắn phần cảm biến ở phía đầu các bạn ạ. Như vậy là ở đây mình đã kết nối xong các bộ phận của khẩu súng với phần cảm biến quang và phần móc cò, tất cả được nối với sợi dây tín hiệu. Bây giờ mình sẽ đóng lại. Ở đây mình đã hàn xong các chân còn lại của dây tín hiệu để mình có thể cắm dễ dàng vào cái Arduino các bạn ạ. Với chân màu đỏ và đen chính là chân nguồn, xanh lá cây chính là chân nút bấm, còn xanh lơ chính là tín hiệu của cảm biến quang. Bây giờ mình thì cắm thử các bạn nhé. Chân màu đỏ và chân nguồn 3,3V, chân màu đen chân màu xanh lá cây vào chân số 3, và chân màu xanh nơ vào chân số 2.
chân cảm biến. Các bạn có thể thấy là khẩu súng của chúng ta đã lên nguồn các bạn ạ. Phần cảm biến của chúng ta đã hoạt động. Bây giờ chúng ta thử lập trình cho Arduino để kết nối với máy tính các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lập trình phần Arduino các bạn nhé. Mình đang sử dụng phiên bản Arduino 1.8.9 với các cái setting như sau. Ở phần bo mạch mình chọn Arduino này. Arduino của mình thì đang được nhận với cổng COM3 và thông tin của Arduino sẽ được hiển thị ở đây. Nếu mà Arduino các bạn cắm vào mà hiện được thông tin như thế này thì có nghĩa là nó đã sẵn sàng để có thể nạp được các bạn ạ. Ok, bây giờ mình sẽ cùng nhau lập trình cái phần này các bạn nhé. Trước tiên mình sẽ khai báo cái chân sensor. Mình sẽ cắm vào cái chân số 2 là sensor. Tiếp theo là cái chân nút bấm, cò bấm. Mình sẽ gắn vào chân số 3. Tiếp theo nữa mình sẽ khai báo một cái biến gọi là biến để check xem là cái sự kiện mình có giữ cò hay là không. Bởi vì khi mà mình bấm ấy thì có thể trong cái thời gian đó thì mình có ấn giữ chặt nút cò súng ấy. Cái biến này có tác dụng là phát hiện ra được cái hành động của bạn là bấm cò và có giữ cò hay là không, giữ cò súng hay là không. Tiếp theo phần setup thì mình sẽ setting cái cổng sensor là trạng thái input. Tương tự với cái trigger, tức là cái nút bấm ở cò súng cũng input. Tiếp theo là mình sẽ khai báo và setting cái cổng nối tiếp, cổng serial với cái tốc độ truyền tin là 9600 bit trên giây. Tiếp theo mình có một cái lệnh lặp liên tục. Khi nào mà cái cổng này nó đã sẵn sàng thì thôi. Ok. Tiếp theo mình sẽ đọc các cái tham số của cảm biến và cái nút bấm cò của chúng ta. Mình khai báo cảm biến trigger bằng với cái cổng số và cái thông tin từ cổng số 2 là cảm biến. Ok, như vậy là mình đã khai báo được hai cái biến là trạng thái của cái trigger và trạng thái của cái cảm biến sensor. Khi mà chúng ta bấm bóp cò thì cái trigger này nó sẽ thay đổi các trạng thái 0 và 1. Tương tự với cái phần cảm biến cũng có hai trạng thái 0 và 1, tương ứng với việc đó là khi mà có ánh sáng thì là trạng thái 0 và không có ánh sáng thì trạng thái 1, nó hơi ngược một chút. Tiếp theo mình sẽ có một cái điều kiện, mình sẽ kiểm tra điều kiện nếu mà cái trigger của mình
cái even bóc cò của mình mà mình chưa bấm lần nào ấy, tức là nó đã không phải trạng thái bóc cò, thì mình sẽ kiểm tra tiếp. Nếu mà cái trigger state, tức là cái trạng thái bóc cò nó bằng 1, tức là khi mình bấm bóc cò lần đầu tiên thì mình sẽ set cái even này bằng false, có nghĩa là nó đang trạng thái giữ cò. Mình sẽ gửi cái thông tin này đến luôn qua cổng USB. Ví dụ mình sẽ gửi số 9, tức là cái trạng thái, đây là trạng thái bắt đầu bóc cò. Và mình sẽ delay một chút, delay khoảng 10 mili giây. Mục đích là tạo khoảng thời gian đáp ứng để cho cái màn hình nó thay đổi cái từ hình ảnh sáng sang hình ảnh tối. Tiếp theo mình sẽ gửi luôn cái tín hiệu của cái sensor đến máy tính. Mình sẽ gửi luôn cái trạng thái của cái sensor đến máy tính. Vậy là đây là trong trường hợp mà bóc cò. Còn trong trường hợp mà không bóc cò thì mình sẽ gửi cái tín hiệu mặc định. Mình sẽ gửi cái tín hiệu mặc định là -1, có nghĩa là không có hành động gì của khẩu súng cả. Đó. Tiếp theo mình sẽ check tiếp trạng thái mà else. Khi mà trường hợp mà cái khẩu súng của mình bóc cò liên tục ấy, tức là cái free even này nó đã được set bằng fail rồi, thì lúc này có nghĩa là cái khẩu súng của mình đang trạng thái giữ cò. Mình check tiếp, nếu cái trigger là bằng 1, có nghĩa là lúc nó đang giữ cò ấy, thì lúc này mình sẽ đọc luôn cái sensor và gửi đi. Gửi luôn cái tín hiệu của sensor đi. Còn nếu mà cái trạng thái mà nó nhả cò thì mình sẽ, có nghĩa trong trường hợp này mà chúng ta ấn cò và chúng ta nhả ra ấy, thì mình sẽ gửi cái một con số khác để thông báo là tôi vừa nhả cò, nhả súng. Mình sẽ gửi số 10 và mình sẽ gán lại cái free even bằng true. Lúc này là khẩu súng đang tự do, đang không bấm gì cả. Đó. Và kết thúc cái hàm này mình sẽ delay khoảng độ 5 mili giây để tránh cái việc Arduino gửi liên tục quá nhiều thông tin. Đây là toàn bộ những cái dòng code mà mình đã code cho cái phần Arduino. Các bạn thấy nó cũng tương đối là ngắn và đơn giản đúng không? Bây giờ mình sẽ test xem là nó có hoạt động như thế nào các bạn nhé. Mình sẽ kiểm tra xem là cái đoạn code của mình có lỗi hay không. Khi mà đoạn code của mình đã được check và được build thì không có lỗi gì cả, và chúng ta có thể tiến hành upload lên Arduino của chúng ta. Quá trình upload đã thành công rồi. Bây giờ chúng ta có thể kiểm tra xem là cái hoạt động của nó như thế nào. Chúng ta có thể sử dụng cái công cụ Serial Monitor này để theo dõi cái hoạt động của cái cổng này. Các bạn có thể thấy là cái tín hiệu mà cái Arduino của chúng ta gửi đi luôn luôn là trạng thái -1 này. Có vẻ như là cái thông tin hiển thị nó nhiều quá. Mình sẽ giảm bớt cái hiển thị đi cho các bạn theo dõi kỹ hơn nhé. Bây giờ mình sẽ không cho hiện cái thông tin -1 này nữa.
và sẽ upload lại cho Arduino nhé. Ok. Và tiếp theo là mình sẽ hiện xem lại cái thông tin mà cái Arduino là mình gửi đi nhé. 10 này. Đó. Khi chúng ta bóp cò nhé. Khi màn hình sáng này, bóp cò là số 0 đúng không? Và kết thúc là số 10. Chúng ta tiếp tục bóp cò nữa. Chúng ta hướng sang vùng màn hình tối này, bóp cò. Đó. Và gửi đi toàn số 1 và kết thúc bằng số 10. Đúng như những cái mà mình đã lập trình từ trước. Ở trên cái màn hình này của mình có một cái vùng màu đen trên một cái với một cái nền đen trên đó là có cái hình tròn màu trắng, chính là cái khu vực mà con chim của chúng ta. Và các bạn có thể thấy là cái sensor nó đang báo khi mà mình chiếu vào cái khu vực màu trắng và mình bóp cò nhé. Đó, thì gửi đi thông tin là toàn là số 0 nhé. Khi mà mình hướng cái khẩu súng chệch sang một tí này, các bạn có thể thấy là cái khẩu súng của chúng ta, cái sensor của chúng ta báo là không có này, và mình bóp cò này, tín hiệu gửi đi là số 1 và kết thúc bằng số 10. Đó, và mình hướng vào cái vùng sáng này và bấm, gửi đi bắt đầu số 9 và kết thúc bằng số 10. Ở giữa là những số 0 này. Đó, các bạn có thể thấy là cái khoảng cách của cái khẩu súng của chúng ta đến màn hình nhé, khoảng độ tầm khoảng 40 phân các bạn ạ. 40 phân. Và mình hướng cái khẩu súng này sang cái vùng bên cạnh này, các bạn có thể thấy nó thay đổi. Đó, hướng xuống này, hướng lên này, hướng xuống. Đó, dựa vào cái việc này thì chúng ta có thể phát hiện được là cái khẩu súng của chúng ta có hướng trúng vào cái con chim trên màn hình hay không. Đó các bạn ạ. Như vậy là cái khẩu súng của chúng ta đang hoạt động tương đối ổn rồi các bạn nhé. Như vậy là mình vừa test xong cái khẩu súng hoạt động tương đối là ok đấy các bạn ạ. Trước khi mà đóng cái cửa sổ này lại thì các bạn nên chuyển lại cái đoạn code trở lại như cũ, có nghĩa là mình phải chuyển cái thông tin là -1 đến cái cổng serial của chúng ta. Đó, và mình sẽ build lại. Vì lúc nãy mình đã rào lại cái đoạn code này. Ok. Như vậy là trong clip này mình đã hướng dẫn các bạn làm một khẩu súng cũng như cái phần lập trình cho cái khẩu súng đấy ở phần Arduino. Ở trong phần tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn việc kết nối Arduino với Unity và sẽ giải quyết một số những cái vấn đề chúng ta sẽ mắc phải, như vấn đề về thời gian đáp ứng của màn hình cũng như là cái việc khử nhiễu ánh sáng bên ngoài đối với cái cảm biến của chúng ta, để game của chúng ta có thể hoạt động được chuẩn hơn. Mình cũng sẽ hướng dẫn cho các bạn, đặc biệt là những bạn nào mà chưa sử dụng Unity bao giờ, có thể tạo được những cái chuyển động nhân vật, con chim, cũng như tạo background, hiệu ứng âm thanh, hình ảnh cho Unity. Nếu các bạn thấy video clip này thú vị, hãy nhớ like, share và nhớ đăng ký kênh khoavui.vn để có được theo dõi được thường xuyên những cái clip mới nhất các bạn nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.